tiết kệ ở trong vi tin. Dạ. Sau đó nhưng là cái người đó là làm mấy cái gì? I telephoned already. What the fuck? Hey, chill. They call my Facebook. Được mà chết tôi nè rồi. Who's ready to get drunk with the uncle? Ai đã sẵn sàng để nhậu với các cậu mày? Hey, xin chào Plugger, khỏe không? Chắc khỏe. Có đôi bông không? Thôi em đây là lấy cái lý do đó Hương. Ồ dạ hả? Tối nay là anh tính là nấu bít tết, có bánh mì tỏi, cái salad thôi. Xong là mình làm cái sauce hành tỏi và nấm. Dạ. Được không? Thôi để anh bắt đầu là phải mở cái bếp á. Tại số trên nóng luôn. Sau đó là anh sẽ bỏ là dầu ô liu á, bỏ vô. Bây giờ là ốp. Bây giờ nghe nói thì mình muốn giới thiệu tất cả mọi người để có cái chương trình này. Rồi, xin mời. Đâu đây. Bây giờ là anh sẽ bỏ cái bánh mì vô nhá. Cái này là sớm nhưng kệ. Đâu có sao đâu. Dạ. Giờ mà cái mình muốn tạo cái chương trình này là để cho có nhiều cái tương tác nói những câu chuyện thích đáng cho xã hội, phải không? Và mình mong mỏi mọi người theo dõi chương trình này trong tương lai có thể rút được cái gì đó cho riêng mình sâu xa hơn cái câu chuyện của anh Tý và Black. Thì cái việc xuất hiện của Black ở đây phải là cái việc mình sẽ dịch lại những câu hỏi của Tý là người support cho Tý trong cái chương trình này. Để cái số đầu tiên muốn giới thiệu về nó. Tôi muốn nói là sơ cho mọi người biết là mục tiêu của chương trình là vì cái gì không? Anh hả? Là vì cái gì hả? The reason why we decide to make this kind of project. Thì mình làm cái này tại vì là mình muốn có cái chuyện của người họa sĩ hoặc là người thiết kế hoặc là nhạc sĩ là gặp nhau là nói chuyện, nhưng có mấy lần là lúc là mình ăn thì mấy người sẽ nói chuyện về hơn. Đâu phải là mình phỏng vấn cái người để cho mình hỏi là đang làm cái gì, là đang làm bao nhiêu tiền, cái gì cái đó là mình muốn để cho một người có điều kiện là muốn nói cái gì. Tại vì lúc là giống như em là người rapper, nhưng ai cũng nghĩ là em là người rapper, nhưng lúc là tới là nói chuyện là con tới cái chuyện của rap. Đúng rồi. Nhưng là mình muốn làm cái chương trình khác để cho mọi người thoải mái, để mấy người fan của em là sẽ tìm hiểu hoặc là thay cái gì khác là không phải là của rapper. Đúng rồi. Đó. Ý là cái sẽ gặp những sẽ tụi cái chương trình này làm ra mục đích là để cho những nghệ sĩ và bất cứ loại nghệ thuật nào á có cơ hội ngồi xuống nói chuyện với nhau những thứ đang diễn ra trong xã hội nhiều hơn, mà cho những cái chuyện người ta chỉ quan tâm như là rapper người ta nó sẽ ra bài nào, nghệ sĩ nào sẽ làm cái phòng tranh ở đâu, ca sĩ sẽ đi diễn ở đâu, sắp tới ra album gì không, mình sẽ dẹp ngang cái chuyện đi một bên để tập trung sâu hơn vào cái chuyện mà họ đang diễn gì, những chuyện đang xảy ra hiện tại là cái nơi mà người nghệ sĩ đã sống. Thì bản thân Lắc và Tý nghĩ là chúng ta như bình thường lột bỏ cái lớp áo này là một cái người có trách nhiệm với cái xã hội này, cái đề diễn ra cuộc sống này, đúng không Tý? Dạ, đúng, quá đúng. Và ai không nhớ là anh nào đồ ăn ngon quá. Quan trọng nhất là ai thích ăn thì thích uống gì nữa. Rồi bây giờ là anh nấu đồ ăn xong. Đói bụng chưa? Trời ơi, em rất đói luôn, anh hiểu quá rõ luôn. Gì nữa?
Rồi bây giờ là mình có beef steak, có cái sốt này là bò vô đây. Dạ. Ồ, bò trên đi để cho ngon. Có bánh mì nữa. Muốn thêm á thì anh cho một ít trước đi. Thôi em nghĩ là mình cứ quất chứ. Mình sẽ nói tiếp sau vấn đề cần phải nói. Thì thường thường là ăn no là ăn ngon, nói chuyện dễ. Oh my god. Cái sốt được không? Thấy cái mùi khác hả? Bây giờ anh quen anh bao lâu rồi? Anh với em được cỡ 5 tháng rồi đó. 5 tháng rồi à? 5 tháng rồi đó. Lê ghê anh tưởng là 3-4 tháng thôi. Mình chỉ muốn mình làm cái này mình để muốn giới thiệu tới một cái chương trình thực sự mà đáng coi dành cho những cái bạn trẻ sau này. Cái mục đích chính mà khi muốn làm này đó. Tại vì hiện tại ở Việt Nam mình đang bị khủng hoảng thông tin đó, tức là a lot of fake information, có quá nhiều thông tin giả. Thì em muốn dùng cái này để mà truyền tải tới một cái thông điệp là có những cái nơi chỉ cần mình có những cái trải nghiệm mình chia sẻ với nhau, với những người có mặt ở đây, những người thực sự có một cái the journey, có một cái chuyến hành trình riêng của mỗi người á, thì mình sẽ chia sẻ lại cái chuyện đó với nhau là cái điều thực sự tốt. Như cái chuyến hành trình của anh Túy này, em thích anh Túy không phải chỉ đơn giản là từ jewelry trang sức đâu, mà là em thích cái câu chuyện của anh Túy nữa. Thì mình ở đây mình khai thác nhiều câu chuyện của nhiều người hơn. Và thấy anh cũng vui vẻ là dễ nói chuyện á. Mà quan trọng nhất là having fun, mà vui nữa. Cưới nhiều là thái trẻ, sẽ trẻ mãi mãi á. Đúng rồi, trẻ mãi mãi. Thì anh đang 80 tuổi nhưng là thai mới 4 mấy hả? Hoặc là vì bà lạ mãi biết được. Em hỏi các anh em nói là anh Túy anh đã đi qua tới 40 mấy nước rồi đúng không? Dạ. Thì tại sao mình lại chọn là anh muốn dừng chân ở đây, sau cái chuyến hành trình của anh lại chọn đất nước này là cái nơi để anh ở lại làm khởi một cái nghiệp mới ở tại đây? Tại vì lúc đó anh sinh ra năm 70, xong rồi bị số bay liệt, xong rồi đi qua Mỹ lúc năm 74. Nhưng lúc nhỏ rồi lớn ở bên Mỹ á, là có gia đình nuôi. Thì anh có là một anh là người Việt Nam nhưng là không phải là anh ruột. Là có 2 người da trắng, hai anh em da trắng là cô mẹ nuôi và bà nuôi, và có 2 người con gái, 2 em con gái là người Ấn Độ của thành phố Goa và Bombay. Và có một người chị là da đen và trắng. Thì nói chung là trong đó lúc là mình nói chuyện là mình quan trọng nhất là bố mẹ nuôi muốn mình giữ là và biết là culture của mình. Thì họ khuyến khích anh về Việt Nam. Tại sao bây giờ là anh nói tiếng Việt? Tại vì anh về Việt Nam 20 mấy năm nhưng anh ráng. Lúc là anh tìm được mẹ 5/3 là anh ráng, tại vì anh muốn nói chuyện với mẹ. Lúc là gặp là anh mắc cỡ, tại vì không biết nói chuyện với mẹ như thế nào. Là có nhiều cái là muốn nói là làm tâm thơ đầy đủ hết. Bây giờ là anh học tiếng Việt sao anh đi học luôn hay là anh tự học? Anh tự học, anh học ở ngoài đường. Mỗi lần lúc đó là chưa có điện thoại, chưa có gì hết, nhưng là đi hát karaoke. Sau đó uống bia là uống tưng á là hết mặt cờ, cứ ngồi đại đi. Nếu là không hiểu thì thôi, nếu là hiểu là chắc là nói quá giỏi. Còn lý do sao mà anh chưa trả lời em, sao anh lại quyết định làm về đây và bắt đầu sự nghiệp ở đây luôn? Tại vì nếu là lúc là mới gặp mẹ là anh nói anh cắt tóc là cho mẹ cái tóc để cho kỷ niệm. Nhưng anh nói là cái tóc này là cái nhờ hồi xưa là mất con, nhưng bây là con trai quay lại, nhưng là cái tóc này là phải anh sẽ ráng cố gắng làm cái cuộc sống chung với mẹ. Thì nhưng là lúc đó là anh chưa có tiền, anh mới đi ở trong đại học á. Nhưng là lúc anh nói ra cái miệng anh ráng cố gắng. Thì anh về đây thì anh có làm cái caption mini ở bên Tân Bình. Sau đó là anh làm thư thiện á để giúp mấy người bị tật của chiến tranh á, chiến tranh Việt Nam á. Thì anh đem viết tiền về cho mấy người học viết tiếng Anh kế toán. Là nói anh là người mang về hả? Thì đó là lúc đó là anh làm giám đốc phát triển. Đó là anh làm cái đó 10 mấy năm.
Ôi trời ghê vậy. Dạ, lúc là năm 94 từ bao nhiêu. Sau đó là năm 2000 á là Clinton về. Nhưng là mình đi theo tại vì mình làm thứ thiên cho người chân tắc. Nhưng là cái đó là information technology, là cái IT delegation. Thì mới có Pháp là cái chủ tịch của công ty mình á. Có cái gì mà nhưng là anh làm mà giám đốc phát triển là không phải là phát lỗi á. Thì mình có điều kiện đi theo. Thì lúc là Clinton về là anh có gặp ông ở bên Sài Gòn bắt tay luôn. Như là cái lý do sâu sắc nhất mà tại sao anh muốn làm cái chương trình này? Anh muốn làm chương trình này tại vì muốn có mấy người trẻ có điều kiện là người họa sĩ hoặc là cái người nhạc sĩ hoặc là có làm cái gì là lên có cái avenue á, có cái đường á để cho đi. Để cho đi, tại vì anh có bao nhiêu người đi theo em và anh có bao nhiêu người đi theo anh, chỉ nhưng là có thể là cái người này là rất là giỏi nhưng là không có điều kiện để cho là làm lớn hoặc là quen nhiều người, thì mình sẽ mời qua tới xong rồi mình nói chuyện như thế này và có mấy người ở ngoài là coi cái người này cái cảm giác cái suy nghĩ như thế nào. Thì bây giờ sao là em có thích cái chiếc vàng anh thiết kế cho em không? Cái đó là G hả? G. Tại sao là em muốn cái chữ G? Thật ra thì cái G là cái thứ đầu tiên dẫn em đến thực sự với cái trò chơi rap Việt này. Nên nhìn cho kỹ. Thì hồi xưa thì ở cái rap Việt scene nó rất là kỳ. Tức là lúc mà em bắt đầu với G là một cái tổ chức hoàn toàn gần như là độc lập và khác biệt với hoàn toàn những cái nhóm rap khác. Hồi xưa rap ở Việt Nam mọi người chơi trên forum như website nên là tất cả mọi thứ đều rất là kiểu trẻ con và như là đây như là một cái game vậy đó. Chứ không ai thực sự coi nó là một cái công việc cái đó. Chỉ có mình em có thể thẳng là chỉ có mình em trong khu vực miền Nam là thời điểm mà đã dám nghĩ cái này là công việc thôi. Còn lại tất cả mọi người đều nghĩ là không thể nào kiếm tiền được, không thể nào mà sinh ra tiền được, thậm chí thành một cái trend. Có nhiều người rap về cái điều đó luôn. Tức là ai mà kiếm tiền bằng nhạc rap là sai, là không đúng. Âm nhạc nghệ thuật là không có sinh ra tiền. Mà em nghĩ nếu mà nghệ thuật không có tiền thì sống bằng cái đéo vậy. Đó em mới kiểu thì đó em kiểu là em một số em nói chuyện một số anh em đó là thì G-Farm là cái nguồn cơn đầu tiên em bắt đầu tất cả trò chơi này là cái nơi tạo cho em kỹ thuật skill. Thì lúc đó là em bao nhiêu tuổi rồi? Lúc đó em mới có 14 tuổi à. Dễ sợ. Và từ cái lúc đó kể cả những anh em ở trong cái tổ chức của em G-Farm cũng chưa có dám tin vào cái việc là nhạc rap kiếm tiền nữa. Là có một mình em là tin vào cái điều đó thôi. Nhưng mà em làm cái chữ G này, G Family Show đó là có một cái câu nói là mọi thứ đều theo sau G cả một thế kỷ rồi. Thì là nên là em tự tin nên em rất là muốn dùng cái chữ G là như là cái signature cho mình vậy đó. Để nhận biết được mình xuất phát từ đâu, thấy không? Nhưng mà rồi sau đó khi em bắt đầu muốn phát triển mạnh hơn thì em mới tạo ra Hazard chuyên môn với lại Pain. Thì đó là em là cái nhóm rap đầu tiên tụi em đi diễn trước cả khi ra nhạc luôn. Tức là chưa có nhạc luôn đã đi diễn luôn rồi. Thế à? Nên là những cái vơ rap chấp vá nối vào nhau để đi diễn thôi. Tụi em diễn tới 10 mấy show trước khi mới làm bài nhạc đầu tiên nữa. Là bài nhạc chung với nhau đầu tiên. Nên là em mới nhận là thì ra là nhạc rap kiếm tiền được. Thì đó đúng rồi. Nên là và sau đó là có một số người đi theo em rồi. Đúng rồi, bắt đầu lúc đó là em mới truyền bá cái điều đó cho mọi người nhiều hơn. Cái điều đầu tiên mà em truyền bá cho rap Việt là cái việc làm beat. Ngày xưa rap Việt không có instrument luôn. Thế à? Họ chỉ download instrument trên mạng và rap lên sao kiếm tiền lên. Đúng rồi. Rất kỳ quặc. Là bản thân là cái gì mà kỳ quặc quá vậy, là cái scene rap nước này quá kỳ. Tức là em nghĩ là không thể nào để cái chuyện này tiếp diễn được. Tại vì bản thân người nghệ sĩ ở Việt Nam, đặc biệt là nghệ sĩ chơi hip hop, bản thân họ cũng đã lười biếng, lazy. Nên là em là những người đầu tiên tạo ra beat, là tự làm beat rồi tự làm tất cả mọi thứ còn lại, từ hình ảnh cho tới đi diễn phải chuyên nghiệp, rồi phải tập set diễn. Hồi xưa họ đi diễn họ không có tập luôn. Cái show rap ngày xưa ở Việt Nam anh mà đi coi thời đó chắc anh không muốn gặp em luôn á.
Thì cái show rap của xứ Việt Nam là cứ mỗi người lên cầm mic xong rồi hết phần rồi xong cái xuống cái lên giới thiệu người tiếp theo lên, như một cái show V-pop vậy đó. Em là người nhìn nó cái điều đó số kỳ vậy ta, sao cái rap Việt của mình nó kỳ quặc quá vậy ta. Nên khi em coi những cái rap bên nước ngoài thì họ làm một cái chương trình, một cái routine từ đầu tới cuối chạy rất là mượt luôn. Là mọi thứ đều có sắp đặt, chỉ có âm thanh ánh sáng đều kỹ lưỡng hết. Thì em là người rất quan tâm tới cái viền ngoài của một câu chuyện. Tức là em bắt đầu đặt cái nền móng là em sẽ bắt anh em của em phải đi tập. Em bắt đầu mới tạo xây dựng, nên là từ lúc mà thành lập tổ quả rồi xây dựng em đi tập, bắt đầu tạo ra quản lý, rồi mới tạo ra những người chạy những cái việc phụ cho anh em nghệ sĩ tập trung làm nhạc thôi. Nhưng mà nếu nghệ sĩ nào mà có góc nhìn hơn thì sẽ làm được nhiều việc hơn nữa, mà em vẫn khuyến khích là nghệ sĩ làm nhạc thôi, rồi em hy sinh để làm mấy cái việc còn lại. Thì về sau này nhạc rap ở trong miền Nam họ có sự bắt đầu kiếm được tiền, mới có cái việc mà một tháng kiếm được 70-80 triệu. Thì hồi xưa là không có cái chuyện đó luôn. Hồi xưa là rap mà kiếm tiền hồi xưa còn bị chửi đó. Kỳ quặc vãi nồi. Em đứng lên khỏi những cái dư luận hồi xưa, những người trong đây họ nghĩ là nếu mà mình làm nhạc xong mình kiếm tiền mình đi diễn có giống như những ca sĩ kia, những người làm V-pop, những người làm những nghệ thuật trên kia. Nhưng mà em nghĩ cái đó không quan trọng. Quan trọng nếu mình là chính mình thì mình có kể cả mình có làm commercial nữa, nó cũng không thể nào thằng khác được. Ví dụ em có làm quảng cáo cho nên em cũng không thể nào là thằng khác đang làm quảng cáo nữa vẫn là mình. Vì sao mình vẫn giữ được cái bản chất của mình là được. Thì về sau này bắt đầu thấy là mọi thứ nó rõ ràng hơn, rồi mọi thứ nó có ánh sáng hơn, mọi người bắt đầu tìm được cái đường ra của mình. Thì người nghệ sĩ bắt đầu biết đủ thông minh để nghĩ muốn làm nhạc thì phải có album, rồi phải có beat, phải có những người hỗ trợ, phải có những người phụ giúp khi mà chạy chương trình, chạy show. Rồi khi mà muốn đi diễn show, muốn kiếm được nhiều tiền hơn thì mình phải làm cho nó giống một cái phần trình diễn hơn chỉ đơn thuần là một cái lên hát lại bài nhạc của mình. Tại nên sao nói nhưng là em thấy là cái con màn, nhưng mấy người là bây giờ là có mấy cái Instagram, mấy cái đó là em là kiếm được nhiều người hơn. Đúng rồi. Nhờ những cái mạng xã hội như là Facebook, Instagram này nào các kiểu thì rõ ràng là mình đã tạo được một cái lượng fan lớn. Cả như những lượng bây giờ những cái đài uy tín để nghe nhạc như là Spotify hay là iTunes đó, nhưng đó thực sự đã giúp nghệ sĩ rất nhiều. Nhưng mà em nghĩ cái thứ thực sự giúp nghệ sĩ nhất chính là cái sự siêng năng của họ, như to work hard. Tại vì em nói thiệt chứ nghệ thuật thì cũng y như là những ngành nghề khác thôi. Đừng có lấy cái lý do bạn là nghệ sĩ để bạn được quyền lười biếng, bạn được quyền thưởng thức nhiều hơn là thực sự put in work, làm một cái việc gì đó nghiêm túc. Tại vì nếu mà cởi cái lớp áo nghệ sĩ ra thì bạn cũng y như những người khác, thì bạn có một cái nghề là cái nghề. Thì nghệ sĩ cũng như là bác sĩ, cũng như là giáo viên, cũng như là công nhân, nếu bạn không làm việc chăm chỉ thì bạn sẽ đéo có tiền. Là cái chuyện đơn giản. Cái nghệ sĩ muốn có tiền, nghệ sĩ phải làm nhạc chăm chỉ. Nhưng là mấy cái việc kia là có cái chỗ đi học. Đúng rồi. Nhưng là cuối cùng là nhạc rap hồi xưa là đâu có đi học đâu, là cuối cùng là coi trên mạng thôi. Đúng rồi, chỉ có trên mạng thôi, không có chỗ đi học. Bên Mỹ có chỗ học rap không á? Không có. Rap ai dạy đó. Ai dạy. Nhưng bây giờ là anh thấy ở Việt Nam là cũng có nhiều người là dạy giống như là định nhạc cái DJ mấy cái đó. Nhưng là đâu có ai dạy rap đâu. Đúng rồi, không ai dạy rap hết. Nhưng là cái đó là một cái chuyện là giống như là em mê. Đúng rồi, là em mê là mới bắt đầu là ráng cố gắng tự học hành. Như là em muốn thay đổi cái nhìn của người Việt về rapper nữa. Thì ngày xưa họ nhìn vô rapper gặp dân hip hop họ đều nghĩ là đám nhóc loi choi, không suy nghĩ, bỏ nhà bỏ học, hút bồ đà kiểu. Mà thực chất thì nó chỉ là một phần của câu chuyện thôi. Cái em muốn cho người ta nhìn thấy là những người chơi nhạc rap thực sự họ cũng muốn đóng góp cho cộng đồng. Họ cũng muốn dùng một cái phần sức của mình để xây dựng cho cái xã hội nó phát triển tốt đẹp hơn bằng cái lời từ của mình, thậm chí bằng cả tiền luôn nữa. Thấy không? Thì em muốn là người ta nhìn cho nghệ sĩ, những người rapper ở Việt Nam mình một cái nhìn thiện cảm hơn, giống như ở nước ngoài đó. Thấy không? Thì bây giờ bắt đầu đã được cái điều đó rồi. Bắt đầu khi bây giờ nghe tới rapper người ta không còn kiểu mà mấy này mấy nhóc nữa. Người ta nghĩ rapper chắc giàu lắm. cũng giàu á, giá về là 1 triệu đồng là thay nhiều. Là cái việc rap scene bây giờ tuy là mình nhìn thấy nó phát triển, nó có một số người như Ramastic hay là Binz, họ thực sự đã rất giàu, đen vâu nữa. Họ sự đã có tiền, họ sự đã làm được cái điều này. Em cảm thấy hãnh diện. Tức là em cảm thấy là em ước gì là có nhiều rapper hơn làm được cái vậy, thành công là gì để cho những người trẻ họ nhìn thấy là cái này có thể là một cái giấc mơ sẽ thành thiệt được nếu bạn thực sự chăm chỉ. Thì đó là cái điều em mong mỏi nhất về cái chuyến hành trình này. Còn cái trải nghiệm của em riêng lẻ nhất về cái rap Việt này, em cảm thấy mình là người luôn là người
đằng sau câu chuyện của nhiều người lắm. Dạ. Tức là em luôn là cái lý do để cho họ làm một cái điều gì đó. Em luôn là người em là người luôn tới thẳng đó là tao nghĩ là mày nên làm mày đi, nếu mày không làm đéo ai làm nữa. Không thể nào chờ một ai xuất hiện làm điều được, chỉ có mày là người làm điều này thôi. Thì em luôn là người luôn muốn gặp tất cả mọi người để giúp cho họ bắt đầu thực sự bước vô cái công việc của họ. Em cũng thấy may mắn là rõ ràng là có rất nhiều người đã thành công sau một cái lời nói xàm của em. Em mong mỏi nhất là cái việc rap mình á, mọi người suy nghĩ nó sẽ trưởng thành hơn, chứ đừng suy nghĩ theo cái kiểu là chơi nhạc rap là phải tiệc tùng liên tục, là phải ăn chơi liên tục, và lâu lâu làm nhạc thôi á, vậy là chết liền. Thì làm cái kiểu đó là có một đường thôi là chết thôi. Chết sớm luôn á. Đúng rồi. Nhưng là lúc là trẻ là cái suy nghĩ là mình làm cái gì cũng được. Đúng rồi. Nhưng là một thời gian đó là lúc đó là hết nổi tiền. Đúng là rồi. phải suy nghĩ cái tương lai của mình. Đúng rồi. Phải thay đổi cái chuyện này, hoặc là thay đổi cái kiểu nhạc, hoặc là em rất là ngưỡng mộ những người như là Jay-Z chẳng hạn á. Tại vì họ làm nhạc, họ có cái thời gian golden time của họ, nhưng mà họ đã qua giai đoạn đó, nhưng mà họ dùng tiền để họ invest vào nhiều cái thứ hơn, họ đầu tư vào nhiều thứ, tái đầu tư vào nhiều thứ khác hơn. Thì là một cái nước hay, họ xây dựng cộng đồng bằng cái tiền của họ, thiệt sự là cái điều em mong mỏi nhất, phải không? Đúng rồi, tại vì là mấy người như con trẻ là mới có tiền là muốn xài ao đi chơi mà, nhưng sau đó là nghĩ làm, hoặc là có gặp cái chuyện gì là không có tiền là cũng nhiều. Đúng rồi, tại cái thời của mình chỉ có một giai đoạn thôi, lại còn sao only lại nó không có đủ lâu, nên là khi mà cái thời gian vàng của mình qua rồi, mình phải tích lũy. Cái quan trọng là cái tích lũy á, cái tích lũy là cái thứ để mình đầu tư vào những công việc khác để mình tiếp tục sống tiếp, để không có bị trở nên yếu ớt và yếu đuối đi vì mình hết tiền. Nhưng là tại sao là bây giờ là lúc là anh em gặp thì là em cũng thay là anh là người họa sĩ, là tên người thiết kế nữ trang. Thì lúc là anh em mới gặp thì em nói là sau này là có thể là anh em sẽ làm một cái line hoặc là cái gì, tại vì là muốn đổi cái việc để cho là có tương lai. Đúng, không phải là đổi cái việc. Em trong cái việc làm trang sức là một cái thứ em đam mê luôn. Tức là em muốn mình là một phần của cái việc này luôn. Tại vì em thật sự thích cái này, em thật sự ngưỡng mộ cái việc này. Như em nói đây là một cái việc mà em muốn invest. Và trong tương lai khi mà em hết nổi tiếng rồi thì em vẫn còn làm một cái gì đó liên quan tới để kiếm được nhiều tiền và những bóng bẩy. Nhưng là anh đang chờ mấy cái line áo quần của em á nhé. Thì đó, em nghĩ là kể cả người nghệ sĩ hay là bất cứ gì đó thì mình cũng phải thông minh và mình phải bình tĩnh. Mình phải theo thời gian, mình phải tự thích nghi và thay đổi bản thân mình. Mình không thể nào ép tất cả mọi người theo cái suy nghĩ của mình được, rồi mình tự trách bản thân mình là tại sao mình làm tốt như vậy mà người ta lại không hiểu mình đó. Bản thân mình phải nghe thử xem coi cái cuộc sống này đi tới đâu rồi, và mình đi theo nó một phần, và mình góp ý cho nó một phần, thì mình sẽ là một phần của nó. Còn nếu mình cứ liên tục mình đả kích không có thay đổi quá nhiều rồi thì mình sẽ mãi mãi là người bị bỏ lại thôi. Đó là cái đó suy nghĩ của em. Cái đó là suy nghĩ tốt. Đúng. Thì cái chuyến hành trình của mỗi người có thể nó ít hay là nó nhiều hay là nó sau đó, nhưng mà dù thế nào cũng sẽ có những cái bài học để lại. Thì cái nguyện vọng to lớn của chương trình này là em muốn mọi người nghe những câu chuyện ở trong đây và rút được bài học của riêng mình, để đừng có dẫm lên cái vết xe đổ của một người đang thành công khác, để mình có thể né được cái đó, mình tránh bớt vấn đề đi. Em nghĩ á, người thông minh á là người biết nghe lời. Tức là thì người càng muốn phản đối lại, và khi mà mình phản đối là mình đã bỏ qua hết tất cả những gì mà điều tốt trong cái câu nói của người ta luôn rồi. Mình cứ liên tục phản đối là mình không có nghe được cái ý tốt. Thì em rất là giỏi trong cái việc là kể cả cái chuyện đó em đã nghe rồi, mà em vẫn sẵn sàng ngồi để nghe lại, để xem em còn bỏ sót cái phần nào trong câu chuyện đó không. Cho nên là em rất là mong mỏi là cái thế hệ sau này ở Việt Nam làm nghệ thuật nói chung và những ngành nghề khác nói riêng á, là mọi người cũng sẽ suy nghĩ được như vậy. Trước khi phản đối thì thử nghe lại câu chuyện người khác đã. Like that. Like that. Yeah. Really deep shit, bro. I think that's it. Anything else you want to talk about? Do you want to do like a closer or something like that? Take off your clothes and do a dance. Okay.